Được không? Cho cái lại thì mới lại thì ok. Rồi, nếu mà thấy người đọc của quan sát có thể có cậu phải bài lớn lắm. Sau cái này thì có điểm xuống đây quan sát. Rồi xin mời cậu về. Ok. Đấy, để tôi làm bài. Bỏ ra. Rồi, không biết tôi ạ. Bỏ tôi ra không cô. Bỏ ra. Đó. Bỏ ra. Bỏ xuống. Tôi chưa rồi, không cái này. Bỏ ra. Bỏ ra. Đưa vào trong này rồi. Đây. Vào đây. Ngon cố à? Hả? Tôi có làm gì đâu, sao các anh lại bắt tôi? Tên này như thế nào đây được nhỉ? Tôi thấy hắn rình mò ở chỗ nhà tôi. Tôi đi theo sau thì phát hiện đang có hành vi ăn trộm gà. Tôi có ăn trộm đâu, anh đừng mà vu khống vu láo tôi nha. Tôi đã có đầy đủ bằng chứng rồi. Cậu còn cái à? Camera giám sát nhà tôi đã ghi rõ hình ảnh của cậu đi vào chuồng gà rồi ăn trộm gà tôi. Lúc đó tôi xuất hiện và bắt cậu. Lúc tôi bắt được cậu, cậu đang cho gà của tôi vào bao. Tổng cộng là 2 con gà. Bằng chứng đây đầy đủ. Cậu bao nhiêu tuổi đi? Các anh bảo chúng tôi trộm gà, tôi chỉ vào đây chơi chơi thôi. Các anh cũng chẳng có bằng chứng gì nói tôi cả. Tôi đã nói rồi. Bây giờ tôi có thể trích xuất hình ảnh camera an ninh nhà tôi lên đây để cho cậu Minh. Tôi chỉ vào đây chơi chứ tôi có làm gì đâu. Không có chuyện chơi bời gì ở đấy nhá. Thế cậu vào chuồng gà nhà người ta, cậu chơi cái gì ở trong đấy? Thì tôi vào đấy chơi thôi. Trong đấy có cái gì mà để mà cậu chơi ở trong chuồng gà đấy? Nói như vậy là cậu thừa nhận cậu đã vào chuồng gà của nhà đồng chí Thuần, đúng không? Đúng rồi, tôi chỉ vào đấy chơi thôi, có trộm cắp gì đâu. Được rồi, bây giờ đồng chí Thuần đưa hình ảnh video cho tôi để chúng ta xác minh làm rõ vụ việc này. Được. Tôi thì camera của tôi hôm nọ tôi cũng đã quan sát rồi. Tôi đã quay về hướng đấy rồi. Bây giờ cậu thừa nhận đi. May ra còn có sự quan hồng của pháp luật. Bật video đi. Đây đồng chí. Tôi đã có hình ảnh như thế rồi. Bây giờ cậu có cái gì để chối cãi không? Bây giờ bằng chứng video hình ảnh đã có đủ hết rồi. Giờ cậu khai ra đi, có khi sẽ được sự khoan hồng của pháp luật. Bây giờ tôi yêu cầu cậu cung cấp thông tin cá nhân, họ và tên đầy đủ là gì? Tôi tên là Lò A Hữu. Quê quán ở đâu? Quê quán tôi xã Bình An, tỉnh Tuyên Quang. Cậu sinh năm bao nhiêu? Tôi 29. Thế tại sao anh lại vào nhà tôi để mà ăn trộm gà? Tôi có biết đâu, tôi không biết gà của anh tôi cũng thấy rồi. Tại sao anh lại nói như thế? Cậu nói đi. Tôi thấy ông của tôi bảo muốn ăn gà thì cứ vào đây lấy. Tôi tưởng trong đấy là lều của ông tôi, cho nên tôi vào đấy lên 2 con. Thế tại sao gà của nhà mình cũng không biết ở đâu à? Cậu không biết lều của ông của cậu ở đâu à? Tôi làm về tôi không biết được. Ở trong đấy, theo tôi được biết thì cũng có vài hộ. Thế ông của cậu tên là gì? Tôi ở với ông của tôi cũng từ bé rồi. Tôi cũng biết tên ông của tôi là gì. Thế ở từ bé mà không biết tên của ông à?
Tôi ở với ông tôi từ bé, nhưng mà bố mẹ tôi cứ bảo là ông, tôi có biết tin ông tôi là gì đâu. Tôi yêu cầu cậu nghiêm túc khai báo, may ra là có sự khoan hồng của pháp luật nhé. Chứ bây giờ những cái lời khai của cậu rất là vô lý, cậu hiểu chưa? Được rồi, bây giờ cậu khai ra toàn bộ quá trình mà cậu đi vào nhà đồng chí Thuần để lấy trộm gà từ đầu đến cuối. Được rồi, tôi sẽ khai báo đầy đủ, nhưng mà các anh phải sửa lại cho tôi từ ván trộm gà thành vào lấy gà thì tôi mới khai báo hết, còn không tôi không nói đâu. Được rồi, tôi tạm ghi nhận hành vi của cậu được cho là hành vi lấy nhầm gà, nhưng cậu phải đưa ra bằng chứng thuyết phục thì chúng tôi mới tin đó là sự thật. Bởi vì nhà tôi mất gà 2 lần rồi, thì cậu phải nêu rõ ra, chứng minh được là cậu đã vào nhầm nhà. Việc cậu kể ra là ông cậu tên là gì, ở đâu, địa chỉ cụ thể để chúng tôi vào xác minh xem chính xác là ông của cậu có phải ở trong khu vực đấy hay không. Thế cậu phải kể ra chi tiết chính xác là ông của cậu là ông nội ruột cùng với lại sổ hộ khẩu nhà cậu luôn à, hay như thế nào, hay là ông họ? Ông họ đâu, Ông họ. ông của tôi cũng ngay trong làng, gần ngay khu vực đấy luôn, cho nên tôi mới vào nhầm một đều. Thế ông ở một mình à? Đúng rồi. Đấy rồi, giờ cậu xác minh xác nhận là tôi ông cậu là ở một mình, chính xác là ở một mình đúng không? Đúng rồi. Ước tính khoảng là bao nhiêu tuổi? Khoảng 70. 70, ở một mình. Đúng rồi. Số hộ khẩu không có ai, ông đấy là ông họ. Đúng rồi. Rồi. Được rồi, vậy tôi sẽ đi điều tra trên hệ thống quanh khu vực đấy để xem có ai như thế không. Cậu nhớ lại xem có đúng là như lời khai không? Đúng mà, tôi khai hết rồi. Bây giờ chúng tôi sẽ điều tra thật là chi tiết. Nếu mà lời khai của cậu không khớp, thật sự là không có người như thế, thì chúng tôi quy cậu vào tội ăn trộm. Cậu hiểu không? Cậu hiểu.
trên hệ thống của đồng chí ạ, không có người nào như thế này vừa nói. Rồi. Vậy là chứng minh được rằng là cậu đang bị đặt, không có người nào, không có ông nào là mình ở đấy. Cậu đã vào nhà tôi để ăn trộm. Cậu còn có lời nào để chối cãi không? Cậu nói đi. Cậu giải thích cho tôi rõ ràng đi. Tôi cán bộ, tôi cũng sai rồi. Mong cán bộ cao đánh khẽ cho tôi cũng bí quá, không biết làm cái gì cho nên mới vào ăn trộm gà nhà cán bộ. Tại sao cậu lại biết nhà của tôi đấy? Trước đây, cách đây 3 hôm, cậu cũng có xích mích với vợ tôi ngay ngoài đường, hay là cậu lấy lý do đấy để mà vào trả đũa tôi? Tôi đấy cũng bí quá, không có tiền, cho nên tôi mới vào trong nhà anh để ăn trộm. Tôi cũng biết đấy là nhà anh, cho nên tôi cũng lỡ. Mong cán bộ. Được rồi, tôi hiểu rồi. Nhưng mà cậu đã vào nhà tôi 2 lần đúng không? Camera nhà tôi đã quay lại được. Một lần là lấy một con, lần thứ hai là tôi bắt được. Có phải như vậy không? Được rồi, vậy thì căn cứ theo hành vi ăn trộm của cậu, giờ nếu mà cậu thỏa thuận với Đường Chí Thuần thì hai bên cậu sẽ phải đền bù với mức tổn thất theo giá thị trường. Cậu có đồng ý không? Em đồng ý. Thế đồng chí Minh lên xem xét xem giá thị trường gà bây giờ là bao nhiêu, và gà của tôi là nuôi theo đàn, cho nên là nó sẽ rơi vào 2,5 cân đến 3 cân, thì cậu nên giá lên gà mất. Bây giờ nếu mà cậu trả lại gà cho tôi thì cậu không phải trả tiền nữa. Cậu chọn hình thức nào, hay là cậu đã tiêu thụ gà rồi? Đấy thì đồng chí cứ tính đi. Vậy theo giá thị trường bây giờ thì là 100.000 một cân, thì cậu lấy gà của Đồng Chí Thuần, con đấy theo lời khai, lời kể của Đồng Chí Thuần thì chắc tầm 2,5 cân đến 3 cân, thì bây giờ cậu phải đền bù cho Đồng Chí Thuần 300.000. Cái gì? Anh bảo gà đấy được 300.000 à? Tôi bán cho ông kia tôi mới được 140 thôi. Đấy là do anh bị người ta ép giá. Khả năng người ta cũng đoán ra là gà đấy là gà trộm rồi, người ta mới ép giá. Anh hiểu không? Bây giờ anh đã thừa nhận tất cả hành vi rồi. Gà của tôi ước lượng cân là bằng đấy. Lúc đấy anh bán anh có cân không? Lúc đấy tôi bán vội quá. Còn lúc đấy thì tôi cũng cân. Tôi bán đấy 140.000, mà bây giờ các anh đòi đến tận 300 là tôi không có tiền. Tôi nói này, các hành vi của anh là trộm ăn cắp, thứ nhất. Thứ hai thì anh cũng phải bị phạt vì phạt hành vi đấy, tội ăn trộm ăn cắp đấy. Để lần sau cảnh tỉnh, không đi ăn trộm ăn cắp nữa, anh hiểu rõ chưa? Rồi, sau đây tôi sẽ làm một cái biên bản. Trong vòng 1 tuần, cậu phải trả lại số tiền 300.000 cho Đồng Chí Thuần và cộng thêm 500.000 tiền phạt hành vi cậu tội ăn trộm ăn cắp. Trong vòng 1 tuần đấy, cậu phải trả đủ số tiền, nếu không chúng tôi có thể bắt tạm giam cậu. Cậu rõ chưa? Bây giờ cậu có đủ tiền để nộp phạt luôn không? Nếu mà bây giờ cậu có thì cậu có thể đi về luôn. Nếu không thì cậu có hạn là 7 ngày. Cán bộ của tôi 7 ngày tôi sẽ thu góp. Được rồi. Không phạt. Vậy trong vòng 7 ngày cậu phải trả đủ số tiền là 800.000 đồng. Được rồi, bây giờ cậu ghi vào đây. Đây là bản cam kết.
Đưa đây, đưa đây. Ghi rõ tên rồi. Rồi. Bây giờ cậu có thể về và cũng nhắc nhở cậu luôn là từ giờ trở đi cấm mọi hành vi ăn trộm cắp cắp. Nếu cậu có tái phạm, tội của cậu sẽ nặng thêm, không phải là chỉ đối với hành vi này, nhớ chưa? Rồi, dạ biết rồi. Thứ hai là trong quá trình chúng tôi sẽ căn cứ theo lời khai của cậu để mà điều tra thêm, nếu có phát sinh tất cả các hộ trong khu vực đấy mà có đơn lên thì cậu là nằm trong đối tượng để chúng tôi điều tra, cậu rõ chưa? Đồng chí Minh lấy số điện thoại của Hưng đây thì chúng ta cần có gì sẽ liên lạc cho cậu ấy để làm việc. Giờ cậu cho số điện thoại để chúng tôi liên lạc khi có việc. Đây, số điện thoại của tôi đây. Rồi, nếu mà thấy đường dây nóng của công an xã gọi lên cho cậu, nhưng cậu phải chấp hành, cậu rõ chưa? Sau 7 ngày phải có tiền xuống đi để nộp phạt. Rồi, xin mời cậu về. Cậu về đi. Nó đèn đấy. Giờ lấy tiền đâu ra nộp phạt rồi. Khả năng cái này cũng khai đúng sự thật rồi đúng chưa? Hôm nay tôi gọi cho cậu xin lỗi muộn là lý do là tên này đấy. Tôi thấy hắn cứ thất thà thất thỏ đi vào nhà tôi cũng nghi ngờ là hắn đã vào trộm cả tôi trước đó nên tôi mới theo dõi. Nay tôi cũng gọi đồng chí về sớm tí để đi tuần tra khu vực bên trên kia một tí. Thế bây giờ chúng ta đi luôn rồi. Em xuất phát luôn. Lát nữa đồng chí cũng xuống đây để trực rồi. Đây là hồ sơ biên bản với cái vụ án mà quấy rối trật tự công cộng ở trên kia rồi chứ. Đúng rồi. Này Cũng
cay rồi đấy. Bây giờ làm thế nào có tiền được nhỉ? Để trộm còn bị bắt. Bây giờ lấy tiền đâu ra đóng phạt nhỉ? Mẹ bực cái nhỉ. Đi ăn trộm gà bây giờ bị bắt nữa. Con gà thì bán có được 140. Bây giờ phạt 800.000. Bây giờ lấy đâu ra tiền rồi? Khó đấy. Mẹ bực hết cả mình. Thôi bây giờ đến đâu hay đến đấy. Tí thì sang bên kia hỏi ông kia xem có tiền không. Vay 1-2 triệu đi đóng phạt cái. Alo bạn à? Tao về vì ấy. Tình hình là bây giờ tôi bí quá. Bạn có tiền không? Bao nhiêu? Thì bạn cứ cho tôi vay tầm 2 triệu đi. 2 triệu à? Bây giờ tình hình là Làm gì mà lấy nhiều ấy? tôi bí quá bạn ạ. Bạn có không cho tôi vay đi. Tuần sau tôi trả. Bây giờ tao ở nhà, lát nữa qua nhá. Rồi, thế bây giờ tôi qua nhà bạn chờ nhá. Ok, thế nha. Thằng kia không có tiền rồi. Cũng được. Vay nó 2 triệu. Đóng phạt nữa mình vẫn còn có tiền tiêu. Được. Nhưng mà cũng hơi lạ đấy. Thằng Tuyến này từ xưa đến nay kiệt sĩ kỳ bo sao hôm nay nó thoáng mình. Thôi bây giờ cũng đang bí, có tiền cho mình vay cũng được rồi. Vay 2 triệu có gì đâu.